Bây giờ chúng ta thử tưởng tượng ha. Thí dụ như là ngày nào chúng ta cũng có thể tập trung được từ 2 cho tới 3 tiếng liên tục. Ngày nào cũng tập trung hết. Thì không biết nếu cái điều đó xảy ra thì cuộc đời của mình nó sẽ thay đổi làm sao ha. Nói vậy thôi chứ tôi biết các bạn rất dễ hình dung ra kết quả. Cuộc đời của mình sẽ quá tuyệt vời luôn chứ còn gì nữa. Ai mà sở hữu khả năng tập trung thì tôi nói thiệt á, bá đạo trên từng hạt gạo luôn. Ông nào còn đi học mà biết tập trung và tập trung lâu trong khoảng thời gian dài á, và ngày nào cũng tập trung á, thì ai học lại mấy ông? Ai học lại? Đa số mấy ông học dở tôi thấy là thường là sao nhãng, tập trung kém. Chứ mà tập trung tốt thì thường học giỏi lắm. Còn mấy ông đi làm thì sao? Sản phẩm của mấy ông làm ra, nếu dưới cái môi trường của sự tập trung cao độ liên tục á, và đều đặn hàng ngày á, thì đó chắc chắn là những sản phẩm rất là khác biệt, rất là đỉnh cao. Tôi nhìn trong cuộc sống tôi đúc kết được điều đó. Không thể nào sai được, tôi nói thật các bạn á. Tập trung là một trong những cái đức tính quý giá nhất mà ai cũng cần để vượt trội trong cuộc sống này. Và vì cái lý do đó, trong cái bài bữa nay, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn 3 cách để có thể giúp các bạn tăng tối đa cái sự tập trung của các bạn khi học tập và làm việc. Và cái điều đặc biệt của cái bài này là tôi sẽ chỉ tập trung vào những cái đơn giản, dễ hiểu nhất có thể để các bạn xem phát là có thể làm được luôn. Đó là cái tôi cam kết nha. Tính dễ hiểu và dễ ứng dụng sẽ là ưu tiên số 1 của cái bài này. Ok ha, bây giờ mình sẽ vô cái cách đầu tiên để giúp các bạn có thể tập trung thật là tốt khi học tập và làm việc. Rồi, hello các bạn. Chúng ta đang tới với cái cách đầu tiên để có thể giúp các bạn tập trung tốt hơn trong học tập và làm việc. Thực ra cái cách đầu tiên này nó đơn giản lắm, cực kỳ đơn giản luôn. Tại vì các bạn còn nhớ không, tôi hứa với các bạn mà, bài này sẽ tập trung tối đa vào cái tiêu chí đơn giản và dễ hiểu và dễ ứng dụng. Thành ra các bạn yên tâm đi, cái này rất dễ làm. Nhưng mà dễ làm không có nghĩa là không quan trọng nha. Rất là quan trọng luôn á. Vậy thì cái chiêu số 1 này là cái gì? Thực ra cái chiêu số 1 này nó sẽ đánh vào một trong những cái sai cơ bản nhất của những người tập trung kém. Tôi quan sát tôi thấy rất nhiều người tập trung kém á, mắc phải cái lỗi này hàng ngày luôn á. Mắc một cách vô tình, không nhận ra được nhưng nó lại chính là thủ phạm. Đó là cái lỗi gì các bạn biết không? Đó là lỗi ăn uống. Dù như thế nào thì cơ thể của chúng ta cũng chiếm một phần rất quan trọng trong cái việc tác động tới khả năng tập trung của các bạn. Sẽ có những thứ đồ ăn, đồ uống mà nếu các bạn ăn và uống không đúng cách thì cơ thể của các bạn sẽ bị ảnh hưởng. Mà một khi nó bị ảnh hưởng thì tâm trạng và khả năng tập trung của các bạn rất là kém luôn. Và cái này tôi không có nói suông đâu. Rất nhiều công trình khoa học đã chứng minh. Thành ra không được coi thường cái việc ăn đúng và uống đúng. Ở riêng cái bài này á, vì cái tiêu chí dễ hiểu nên tôi sẽ lấy ra 2 cái trường hợp phổ biến nhất của cái việc ăn sai và uống sai nó ảnh hưởng tới sự tập trung của các bạn. Đây là 2 cái mà các bạn sẽ dễ dàng thấy trong cuộc sống này. Thứ nhất là cái việc uống cà phê khi mà bụng rỗng chưa ăn sáng. Trời ơi, cái này nó làm cho cái sự tập trung của các bạn cực kỳ kém luôn. Vậy mà tôi nhìn xung quanh tôi thấy người ta mắc rất là nhiều luôn á. Người ta quá chủ quan. Để tôi giải thích cho các bạn nghe tại sao uống cà phê khi đói bụng, khi bụng rỗng lại tác động cực kỳ tệ hại tới cái sự tập trung của các bạn. Dễ lắm. Khi mà bụng bạn rỗng á, thì caffeine có trong cà phê nó ngấm vào máu rất là nhanh nha. Và cái việc ngấm vào máu rất là nhanh này nó làm cho cái tuyến thượng thận á, nó phải tiết ra một cái lượng lớn hormone gây stress. Đó là cortisol. Mà cortisol nó tiết ra nhiều quá. Các bạn biết chuyện gì xảy ra không? Tự nhiên cảm thấy căng thẳng và bực bội. Tự nhiên mình sẽ bồn chồn, mình sẽ lo âu. Và ở trong cái trạng thái đó tôi thách các bạn có thể tập trung được. Còn khuya lắc khuya lơ luôn á, không có tập trung nổi đâu. Thành ra làm ơn nhớ nha, để có một cái tâm trạng tốt mà tập trung á, thì tuyệt đối đừng uống cà phê trước khi ăn sáng. Hãy làm ngược lại đi, ăn sáng cho nó đã, cho nó ngon đi. Rồi sau đó hãy uống cà phê. Ít ra cái việc đó nó tốt hơn nha. Rồi cái sai lầm trong ăn uống thứ hai làm cho các bạn tập trung kém, thậm chí là kém dữ dội luôn á. Đó là các bạn tiêu thụ quá nhiều đường. Có thể là các bạn ăn đồ ăn mà nêm nếm nhiều đường quá, hoặc là uống nước giải khát mà cho quá nhiều đường vào đó, thì tâm trạng của các bạn cũng có thể bị hủy hoại. Đương nhiên tôi không nói suông đâu, để tôi giải thích cho các bạn nghe. Khi mà cơ thể các bạn nạp một lúc quá nhiều đường á, nó gây ra cái sự tăng đường huyết đột ngột. Đường huyết của các bạn sẽ bị tăng lên đột ngột.
Và thế là cơ thể của các bạn sẽ phải rất là vất vả để ứng phó, để mà cân bằng lại cái đường huyết của mình. Cơ thể nó phải tiết ra, nó phải bơm ra rất là nhiều loại hormone. Trong đó có một nhân vật rất đáng chú ý, đó là insulin ha. Và khi mà bơm ra nhiều insulin kiểu như thế, khi mà cái quá trình này nó kết thúc á, nó gây ra một cái hệ quả là cơ thể của các bạn sẽ cảm thấy rất là mệt. Thậm chí là nhiều trường hợp nó nặng hơn cả mệt nữa đó. Thì tôi hỏi các bạn, ở cái trạng thái kiểu như thế, bạn tập trung kiểu gì? Có bao giờ các bạn thấy là mình vừa uống xong cái gì đó ngọt ngọt rồi chút xíu nữa mình quạo quạo, mình mệt mệt. Thậm chí là tôi thấy có người còn vã mồ hôi nữa. Thua, không có tập trung gì nổi cả. Là do tăng đường huyết từ cái việc nạp quá nhiều đường đó. Nên thôi, đường quan trọng nhưng mà cũng vừa phải thôi các bạn. Quá nhiều đường nó hại lắm đó nha. Phải biết để ý. Đương nhiên, để mà tránh sa đà vào những cái khía cạnh sức khỏe và dinh dưỡng thì thôi, chắc là tôi hẹn các bạn ở một cái bài khác. Tôi sẽ làm riêng một tập nói về những cái loại thực phẩm tác động tới tâm trạng của mình. Thì thôi tôi hẹn các bạn ở cái bài đó. Còn bây giờ thì thôi mình dừng cái phần 1 ở đây ha. Tôi hy vọng là các bạn sẽ nắm được hai cái điều rất quan trọng trong cái việc ăn và uống sao cho nó đúng, để mà nó không có tác động tới cái tâm trạng và cái sự tập trung của mình. Hai cái này rất dễ làm nha. Đưa lên đầu là phải dễ làm ha. Ok, bây giờ mình sẽ qua tới cái bước thứ 2 các bạn ha. Và trước khi qua tới cái bước thứ 2 á, thì tôi giới thiệu đến các bạn một cái chức năng cũng hay của YouTube á. Đó là các bạn thấy ở bên dưới cái video này có cái nút lưu đúng không? Nếu mà các bạn cảm thấy những cái thông tin này quan trọng và các bạn biết đâu đấy sẽ cần phải xem lại trong một dịp nào đó trong tương lai để mà ôn khi mà cần thiết, thì các bạn bấm cái nút lưu bên dưới thì YouTube nó sẽ lưu giùm các bạn để mà sau này mình cần thiết mình kiếm lại, mình không có vất vả nha. Rồi, bây giờ mình qua tới phần tiếp theo. Rồi, xin chào các bạn. Đây là cách thứ 2 để chúng ta có thể tập trung tốt hơn. Đặc biệt là tập trung vào những việc quan trọng, những việc có ý nghĩa, những việc có giá trị nhất trong cuộc sống của chúng ta. Vậy thì cách thứ 2 này là cái gì? Đó là hãy cẩn thận với những công việc trước việc quan trọng. Đảm bảo rất nhiều người nghe xong câu này tò tí te luôn, đâu hiểu gì. Việc trước việc quan trọng là sao? Thì có tôi đây tôi giải thích cho nghe. Cứ yên tâm, không có gì phải gấp hết. Cái việc này coi vậy chứ cũng nhiều người mắc phải lắm á. Bây giờ tôi lấy một cái thí dụ nha. Bảo đảm nghe xong các bạn hiểu liền. Thí dụ bây giờ, cái việc quan trọng, cái việc cần tập trung để làm của các bạn ta gọi là việc B đi ha. Và trước khi làm cái việc B này á, bạn làm một cái công việc ít quan trọng hơn, tôi gọi là việc A đi. Ha, hình dung ra chưa? Bạn làm việc A trước việc B, và việc A quan trọng không bằng việc B. Dễ hiểu đúng không? Đó. Các bạn có biết là nếu các bạn mà làm việc kiểu như thế thì rất có thể cái sự tập trung của các bạn vào việc B á, nó sẽ giảm rất đáng kể. Cái việc mà thiết kế công việc kiểu như thế nó làm cho việc B trở thành một cái việc rất là khó tập trung. Tại vì sao? Tại vì chính cái việc A nó đã làm giảm sự tập trung của bạn cho việc B. Ở đây có một cái bằng chứng khoa học các bạn. Chúng ta gọi cái này có cái tên là attention residue. Đây là một khái niệm do giáo sư Sophie Leroy phát triển. Attention residue là gì các bạn? Attention có nghĩa là chú ý, residue có nghĩa là cái cặn, cái bã đó. Ở đây chúng ta sẽ tạm dịch là cặn chú ý cho nó sát với cái nghĩa ha. Khi mà chúng ta làm cái việc A chẳng hạn, sau đó chuyển sang việc B á, thì đầu óc của chúng ta chưa chuyển hết hoàn toàn sự chú ý của mình sang việc B. Chưa, nó vẫn còn vương vấn ở việc A. Và cái việc còn vương vấn sự chú ý của mình ở việc A đó là cái kiểu cặn của sự chú ý đó. Cái cặn nó còn sót lại. Và cái cặn của cái sự chú ý này nó làm cho cái sự tập trung vào việc B rất là giảm. Và cặn của sự chú ý càng nhiều á, thì sự tập trung càng kém. Nói cách khác, nếu chúng ta lậm vào một cái việc ít quan trọng hơn càng nhiều, đó là việc A, thì cho tới khi bạn qua việc B, cái việc mà bạn sẽ cần ý thức được là bạn rất nên tập trung vào nó để làm á, thì nó banh luôn. Sẽ rất khó để bạn có thể tập trung được cái việc đó. Thực sự mà cái này nhìn trong đời sống dễ thấy lắm các bạn. Nhiều khi buổi sáng tôi uống cà phê á, tôi thấy có nhiều bạn cũng trẻ mới buổi sáng lấy điện thoại ra chơi game và chơi rất tập trung, rất hăng say luôn. Thì tôi nói thật các bạn, kiểu như thế chút nữa làm việc khó mà hiệu quả lắm. Nó là cặn của sự chú ý đó. Việc A bây giờ là chơi game á, việc B là chút nữa vô công ty làm gì tôi không biết, nhưng chắc chắn kiểu nào cũng chút vô kia, cái việc B thế nào cũng làm trật ruột, làm không tốt thế nào cũng mất tập trung Tại vì đã tập trung rất là nhiều cho cái sự chơi game này.
thì tâm trí cái cặn của cái việc chơi game còn dính đó mà. Tôi khẳng định điều đó luôn. Tôi nhìn bao nhiêu nhân viên tôi biết mà. Khẳng định các bạn, ảnh hưởng vô cùng, chút xíu nữa tập trung kém cỏi liền. Hoặc là nhiều bạn đi làm, đầu ngày các bạn quyết định check email và trả lời email. Thực ra với kinh nghiệm cá nhân của tôi á, thì cái việc này cũng không tốt đâu các bạn. Tôi nói thiệt, đầu ngày á, mình đọc email, mình bị bị cuốn vào email á, và mình bị lậm vào nó đó. Tại vì các bạn biết mà, có nhiều cái email nó khó chịu lắm. Những cái người gửi người ta đâm ban lắm. Đọc cái mình bị lậm á, mình bị cuốn vào đó đó. Thì coi như là email là việc A đi, mình bị cuốn vào đó, chút xíu nữa mình qua việc B là một cái việc khác quan trọng hơn, thì thể nào việc B cũng bị ảnh hưởng. Đó là cái nguyên lý của attention residue đó các bạn. Phải nhớ thật là kỹ ha. Bây giờ mình phải thiết kế lại. Ví dụ như bản thân tôi đi, khi mà bắt đầu làm việc á, thì với cái việc quan trọng nhất á, tôi sẽ cố gắng tôi xếp nó lên đầu chút xíu. Có thể là trước khi mà tôi làm cái việc đó, tôi có thể khởi động cái não của mình bằng cách đọc vài trang sách, nghe một vài bài hát đại khái như vậy, để khởi động cái não của mình thôi. Và tôi đảm bảo rằng tôi không lậm quá vào một vài trang sách mà tôi đang đọc. Chỉ cần đọc 5-7 trang gì đó thôi rồi ok, não mình hoạt động rồi đúng không? Mình vô mình làm công việc chính. Còn cái việc check mail á, là tôi để khoảng trưa trước giờ nghỉ trưa đó, tôi bắt đầu tôi check. Tại vì lúc đó check xong rồi mình đi ăn cơm, mình nghỉ trưa rồi, đúng không? Và gần cuối giờ làm việc thì nếu rảnh check thêm lần nữa. Vậy thôi. Nên các bạn chú ý nha, để tập trung hơn thì hãy đặt những công việc quan trọng hơn và cần tập trung hơn lên phía trước, ưu tiên nó trước. Vậy thôi. Tại vì nếu có một cái gì đó ít quan trọng hơn mà lại đặt trước cái công việc bạn cần làm á, thì nó sẽ ảnh hưởng cực lớn tới sự tập trung của cái sau. Phải nhớ cái nguyên lý đó nha, nguyên tắc khoa học đàng hoàng á ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua tiếp cái cách thứ 3 các bạn nha. Quên cái nữa, nếu mà các bạn có yêu cầu và muốn tụi tôi làm video theo chủ đề mà các bạn muốn á, thì các bạn kéo xuống cái mục comment á. Ở đó tôi có ghi một cái comment, đó là bạn muốn tụi tôi làm video về chủ đề gì á. Các bạn comment cho tụi tôi biết về cái chủ đề mà các bạn muốn làm nha. Tụi tôi sẽ đọc hết tất cả các comment và thống kê lại để mà làm video phục vụ các bạn nha. Ok, bây giờ mình sẽ qua tiếp cái cách thứ 3 các bạn nha. Hello các bạn, đây là cái cách thứ 3, cái cách mà tôi thích nhất, cái cách mà tôi thú vị nhất và cũng như là tôi tận hưởng nhiều nhất cả về khía cạnh tập trung và hiệu quả làm việc. Cái cách thứ 3 này là gì? Đó là hãy biết xây dựng một môi trường không thể sao nhãng trong một khoảng thời gian có thể chấp nhận được. Cái tên của cái cách này nó dài vì có lý do hết. Tôi đặt nó dài để tất cả quý vị và các bạn thực sự hiểu được ý nghĩa của phương pháp này. Rõ ràng bây giờ á, nói gì thì nói, một trong những lý do mà các bạn mất tập trung nhất nó đến từ mấy cái thiết bị, đúng không? Cái máy tính nó làm bạn mất tập trung. Bạn mở một cái chương trình nào đó lẽ ra để làm việc, nhưng đâu có. Bạn mở song song đó những cái tab, nào là Facebook, nào là chat, nào là đọc báo, đủ thứ hết, đúng không? Nhưng mà cái máy tính nó còn đỡ. Cái điện thoại mới là ông cô nội, mới là trùm cuối của cái việc gây sao nhãng. Nhiều khi đang tập trung làm, tin nhắn nó kêu tinh tinh, mở ra coi xong bị lậm vô luôn, quên mất là mình đang làm việc luôn. Thì như vậy tập trung nó kém lắm, tập trung nó kém cỏi vô cùng luôn á. Tôi tin là cái hình ảnh này ông nào cũng thấy quen hết á, không có lạ, đúng không? Vậy thì bây giờ nếu các bạn muốn loại bỏ được sự sao nhãng này thì các bạn phải có kỹ năng xây dựng một cái môi trường không thể nào sao nhãng được. Dĩ nhiên là cái môi trường đó chúng ta chỉ xài trong một khoảng thời gian có thể chấp nhận được. Đơn giản thôi, ví dụ như tôi đi, kinh nghiệm thực tế luôn nè các bạn. Khi mà tôi thấy tôi cần phải làm việc tập trung cao độ á, thì tôi sẽ dành ra tầm 45 phút. Tôi đi ra quán cà phê và tôi không cầm theo bất kỳ một cái thiết bị điện tử nào hết, kể cả điện thoại, kể cả máy tính. Tôi chỉ cầm theo giấy và viết thôi. Đâu có phải công việc nào cũng cần tới máy tính đâu. Các bạn thấy đúng không? Rất nhiều công việc coi vậy chứ không cần tới máy tính đâu. Sổ sách giấy tờ đồ, rất nhiều công việc đấy. Cầm ra quán cà phê 45 phút, không cầm theo điện thoại, không cầm theo máy tính. Các bạn yên tâm đi, trong cái giờ phút đó các bạn không online không có chết ai đâu. Các bạn không cầm theo điện thoại cũng không có chết ai đâu. Bạn không cầm theo máy tính, không check mail cũng không có chết ai đâu. Thành ra tôi mới nói là trong một quãng thời gian có thể chấp nhận được là vậy. 45 phút tập trung hoàn toàn chỉ có bạn với cái việc cần làm. Thì thưa quý vị và các bạn sẽ có được 3 thứ cực kỳ quan trọng của cái hành vi này. Cái thứ nhất là các bạn sẽ xong việc cực nhanh luôn, tại vì không hề có sao nhãng.
Cái thứ hai, bạn sẽ thực sự cảm nhận được cái việc tập trung 100% nó tuyệt vời như thế nào. Bạn thấy được cái lợi của nó. Rất nhiều thứ bạn không thể làm được nếu bạn không thấy được cái lợi của nó. Thì cái kiểu làm như thế này nó sẽ giúp các bạn có cái lợi. Và cái thứ ba mới quan trọng, nó giúp các bạn phát triển cái kỹ năng tập trung. Khi các bạn có thể tập trung được khoảng 45 phút trong điều kiện không sao nhãng như thế này, một lúc nào đó các bạn quen, các bạn tự nhiên có thể tập trung được, kể cả bên cạnh các bạn là cái điện thoại và cái máy tính. Vì các bạn tập trung quen rồi, nên cái việc mà điện thoại để kế bên bây giờ nó không còn mà có thể cản trở các bạn được. Nhưng để mà đi tới được cái level đó thì chúng ta sẽ cần một quãng thời gian ngắn để luyện cho mình kỹ năng tập trung bằng việc xây dựng một cái môi trường không thể sao nhãng trong một cái quãng thời gian có thể chấp nhận được, 45 phút hoặc là 1 tiếng. Ra cà phê, bỏ hết tất cả thiết bị máy móc ở nhà. Hoặc là bạn nào có thẻ thư viện có thể vào thư viện học kiểu như vậy cũng được. 45 phút người ta có gọi điện thoại cũng không chết ai đâu. Hãy nhớ cái chuyện này nha. Tôi mê cái kiểu làm như thế này lắm á. Sự tập trung của các bạn phát triển khủng khiếp. Rồi, như vậy là tôi đã vừa chỉ cho các bạn 3 cách, 3 kinh nghiệm. Đương nhiên, tôi đâu có dám chỉ bậy, nên thành ra từng cái cách á, bên cạnh kinh nghiệm thì tôi còn lồng vào đó những cái bằng chứng khoa học. Bằng chứng khoa học có nghĩa là người ta đã áp dụng, người ta đã test cái phương pháp đó trên hàng ngàn người rồi. Và họ đúc rút lại những cái nguyên lý như thế. Nó quan trọng lắm nha, nên các bạn yên tâm, những cái kỹ thuật mà tôi chỉ các bạn, ít nhất với bản thân tôi là rất hiệu quả và nó đáng tin cậy. Nên bây giờ với các bạn, tôi rất hy vọng các bạn cứ cho nó một cái cơ hội để trải nghiệm một thời gian đi và quan sát mình thay đổi. Rất có thể chính các bạn sẽ ngạc nhiên vì cái khả năng tập trung của mình nó được nâng lên rất nhiều so với trước đây đó. Thử nha. Tại vì đầu bài tôi nói rồi, bạn mà có sự tập trung có nghĩa là bạn đã có được một cái lợi thế to và lớn và dữ dội trong cuộc sống này. Phải nắm bắt được cái lợi thế đó nha. Ok, như vậy là cái bài kỳ này thì tôi xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ bye bye và xin hẹn gặp lại vào tuần sau các bạn nha.